Đầu tiên mình sẽ nói về giao diện người dùng của SketchUp 2013. Đây là bảng welcome của SketchUp. Các bạn hãy bỏ dấu Show on Startup, chọn Template Millimeter. Đây là giao diện khi các bạn bắt đầu sử dụng SketchUp. Đây là cửa sổ hướng dẫn. Các bạn tạm thời tắt nó đi. Thằng thứ nhất đó là menu bar. Thằng thứ hai là thằng công cụ, là view nhìn. Thằng ở phía dưới là thằng status, ở trạng thái. Những cái icon này, thứ nhất nó là về thông tin của model, hai là về địa điểm của cái model trên trên Google Maps. Về menu bar thì trong file thì có các lệnh cơ bản về mở mở tạo mới, lưu, import, export. Về edit thì có edit các thành phần trong SketchUp như ẩn ẩn và khóa hay lựa chọn. Về trong menu view thì hiển thị hay ẩn các thành phần trong trong SketchUp như hiển thị xương, hiển thị bóng. Và có một thay đổi nhỏ so với SketchUp 8 là SketchUp 2013 có một cái bảng chuồn bờ giúp ạ. Giúp ta quản lý dễ hơn và chuyển sang những icon nhỏ hơn. Về bên tab toolbar thì hiển thị các thanh những cái thanh công cụ khác nhau. Về trong menu camera thì có các thành phần liên quan tới camera, đổi sang hình chiếu trục đo, chiếu phối cảnh, những cái lệnh lệnh zoom. Về trong menu raw thì vẽ các thành phần trong SketchUp như vẽ line. Về tool là gồm những cái công cụ di chuyển, xoay, scale, rồi tạo mặt cắt. Trong Windows thì giúp Windows trong menu Windows giúp hiển thị và tắt những cái cửa sổ, những cửa sổ tạo bóng, rất là nhiều layer. Trong những phần mềm 3D khác thì cái phần outliner này một cái phần rất là quan trọng, nhưng với SketchUp thì chúng ta không cần cái nó. Những cửa sổ chúng ta cần sử dụng hàng ngày thì gồm có layer, entity info và sharpen edge. Đây là ba cửa sổ chính chúng ta sử dụng hàng ngày. Về bảng bảng component thì chỉ khi nào ta cần thì ta mới mở nó ra. Và bảng tô màu thì khi nào dùng lệnh paint thì nó sẽ hiện ra cho mình. Về help thì gồm có bảng bảng welcome. Khi nào các bạn muốn đổi template thì có thể mở nó lên và chọn lại. Những thông tin về SketchUp trên web. Tiếp theo mình sẽ chỉ các bạn thay đổi SketchUp theo sở thích của mình.